Ok, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm một cái video khi mà mình sẽ luyện các cái viết long hay còn gọi là tongue twisters trong tiếng Anh. Và đây sẽ là những cái tongue twisters phiên bản tiếng Pháp. Và trong cái video này thì mình đang tham khảo một cái trang web mình thấy cũng khá là hay, tức là chia ra thành nhiều cái chữ cái khác nhau. Và mình sẽ luyện theo các cái âm ban đầu như vậy. Mình nghĩ là mình sẽ làm khoảng tầm 50 đến 100 cái tùy theo cái thời lượng video đặt ra. Trước khi bắt đầu video thì mình cũng muốn nhấn mạnh là cái việc long cũng là một cái ờ, phương pháp học ngoại ngữ vô cùng hiệu quả, bởi vì khi các bạn luyện việc long thì các bạn luyện những cái âm khó trong tiếng Pháp, và nhất là khi nói đến các cái việc long, các cái tongue twisters thì cái hay đó chính là các bạn có thể áp dụng nó và sử dụng nó liên tục trong một câu ngắn. Vì vậy nên là đây cũng là một cái challenge đối với mình, và mình cũng rất là khuyên các bạn, nếu như chưa áp dụng cái bài tập này vào trong cái hành trình học tiếng Pháp của bạn, thì mình hoàn toàn khuyên là hãy dùng tongue twisters, dùng việc long thực sự nhiều để bọn mình có thể học được tiếng Pháp một cách hiệu quả hơn. Và đồng thời thì cái thứ hai, lợi ích thứ hai của việc luyện việc long đó chính là các bạn hoàn toàn có thể cải thiện khả năng phát âm của mình. Bởi vì khi mình luyện nói việc long nhiều như này ấy, thì các bạn hoàn toàn có thể luyện được cái khả năng nói được nhiều cái âm khó trong tiếng Pháp một cách liên tục, và các cái phát âm của từng từ thôi nó cũng giúp cho được toàn bộ câu của các bạn nó được trơn tru hơn. Vậy thì không để chần chừ thêm nữa, mình sẽ bắt đầu luôn nhé. Rồi, bắt đầu chữ A này. À chacun son choix, ça dit sa sœur Cindy, suivant son chemin. Ok, cái đầu tiên khá là ok, easy. Thứ hai, l'abeille coule, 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 l'abeille coule. Voilà. Ah, pourquoi Pépita sans répit m'épies-tu? Dans les puits, Pépita, pourquoi te tapis-tu? Tu m'épies sans pitié, c'est piteux de mes pieds, Pépita, ne peux-tu se passer, te passer. Un ananas, nan ni nana, ni nanas. Je pense que mình nghĩ là đây là Nina thì phải. Nhưng không phải đồng chữ S, nhưng mà mình nghĩ là khá là ok. Un ananas, na ni nanas. Anne et vert et top ont-ils ont-ils zo. Anao, Anao, Vernon, Topsy. Anne et Vert et Tob ont-ils zo? Anao, Vernon, Topsy. Cái này khó bởi vì là mình phải nối các cái từ liên tục với nhau nên là hơi khó. Ok, tiếp tục nhé. Un ange qui songeait à changer de visage se trouva soudain si changé que jamais plus ange ne songea à se changer. Un ange qui songeait à changer son visage pour donner le change se vit si changé que, loin de louanger ce changement, il jugea que tous les autres anges jugeraient que jamais ange aussi changé ne rechangerait jamais, et jamais plus ange ne songea à changer. L'arabe Ali est mort au lit. Moralité, mort Ali, des morts alité. Hein, that was smooth. L'assassin sur son sein suçait son sang sans cesse. As-tu été à Tahiti? As-tu vu le tutu de tulle de Lily d'Honolulu? Les Autrichiens sont des Autrichiens. That was funny. Okay, so mình nghĩ là cái đầu tiên cũng có vẻ hơi khó. Mình nghĩ ban đầu chắc là cần phải luyện thêm một chút ấy. Và sau đấy mình thấy là các cái sau mình bắt đầu luyện được ok hơn. Thì mình nghĩ là cái đầu tiên nó sẽ đơn giản như vậy. Ok, mình sang phần B nhé. Babette a fait bombance à bord du bateau de Bob. Une bête noire se baigne dans une baignoire noire. Une bête noire se baigne dans une baignoire noire. Une bien grosse grasse mère avec de bien beaux gros gras bras blancs. Hein. En fait, une bien grosse grasse mère
avec de bien beaux, gros, gras bras blancs. Le blé se mout-il, l'habit se coud-il? Oui, le blé se moud, l'habit se coud. Un bon ami m'a aimablement donné un bonnet campagnard. Bonjour madame la saucissière. Combien vendez-vous ces 6 saucisses-là? Je les vends 6 sous. 6 sous ci, 6 sous ça, 6 sous ces 6 saucisses-là. Bonjour madame sans souci, combien sont ces 6 saucissons-ci et combien sont 6 saucissons-là? 6 sous madame sont ces 6 saucissons-ci et 6 sous aussi sont ces 6 saucissons-là. Bonjour madame sans souci, combien sont ces saucissons-ci? 6 sous, ces saucissons-ci, 6 sous. C'est trop cher, madame sans souci. Voilà. Alors mình sẽ chuyển qua bên C. La caille couve au coin du pont. Au coin du pont couve la caille. La cavale au valac avala l'eau du lac, et l'eau du lac lava la cavale au valac. Ce chasseur s'est chassé sans son chien, dit le sage garde-chasse. Chasseur sachez chasser son chien. Ce glougu a voulu tout ce qu'il a vu sur le menu. Ce vert, c'est vert, c'est versé, c'est vert. Ces basques se passent, se casquent et se masquent jusqu'à ce que ce masque et se casse. Ces cerises sont si sûres qu'on ne sait pas si s'en sont. Ces cyprès sont si loin qu'on ne sait si s'en sont. Ces 6 saucissons sont si secs qu'on ne sait si s'en sont. Ces 6 saucissons sexy sont si secs qu'on ne sait si s'en sont. C'est l'évadé du Nevada qui dévalait dans la vallée du Nevada, qui dévalait pour s'évader, sur un vilain vélo volé qu'il a volé dans une villa, et le valet qui fut volé vit l'évadé du Nevada qui dévalait dans la vallée du Nevada, qui dévalait pour s'évader sur un vilain vélo volé. Voilà. C'est pas beau, mais tentant de tenter de tâter, de téter les tétons de Tata quand tonton n'est pas là. C'est trop tard pour le tram 33. Cette taxe fixe excessive est fixée exprès à AX par le fisc. Le chasseur, sachant chasser sans son chien, chassera seul. Un chasseur qui chassait fit sécher ses chaussettes sur une souche sèche. Un chasseur sachant chasser chassait sans son chien de chasse. Un chasseur sachant chasser chasse son chien. Un chasseur sachant chasser doit savoir chasser sans son chien de chasse. Un chasseur sachant chasser sait chasser sans son chien de chasse. Un chasseur sachant chasser sans son chien est un bon, excellent chasseur. Chaviro, ro tantacha, cha mi pataro, ro brûla patacha, cha kitaro. Chaviro, ro plus acha, cha mi pataro, ro brûla patacha. Les chaussettes de l'archiduchesse sont-elles sèches ou archichesse? Ok, bây giờ mình sẽ chuyển sang một cái vần khác nhé, vần D. Le dandy dodeline de la tête devant le dindon dodu. Dont ta tante t'attend. Dépêchez-vous de finir votre café et de débarrasser la table et le buffet. Des blancs pains, des banques pains et des bancs pleins. Didon dina, dit-on, de dido dodu, de didodu dindon. Didon dina, dit-on, du don dodu d'un dindon. Didon dina, dit-on, du dos d'un don du dindon, du dindon. Didon dina, dit-on, du dos d'une dinde, don dindon du doux, à qui didon a dit, donne donc don du dos d'un dinde.
d'une dinde. Dis donc, dis non, dina, dit-on, du do, dodu, d'un dodu, didon, dindon, dudon, et dit, dis donc, c'est bon, le do, dodu, d'un dodu, dindon, didon. Dis-moi, gros gras, grand grain d'orge, quand des gros grains, grands grains d'orgeras-tu? Je me des gros gras grains d'orgerai quand tous les gros grands grains d'orge, ce seront des gros grains d'orge. Dites à Dédé de dire adieu sans se dandiner. Diversitas les gâtés pour en terre. 12 douches douces, un dragon gradé dégrade un gradé dragon. Ok, hôm nay thì mình sẽ dừng tại đây. Mình nghĩ là luyện tầm khoảng 5 phút đến 10 phút hàng ngày là siêu mệt nhưng mà cũng siêu tốt và có ích cho các bạn rồi. Mình mong là cái video này đã có thể giải trí các bạn một chút. Mặc dù bạn thấy không, mình cũng đã lần đầu tiên mình thử cái này ấy, và cũng khá là khó. Mình nghĩ là một số từ mình cũng không biết cách phát âm bởi vì từ vựng tiếng Pháp đúng là rất là rộng ấy. Và để mà thực sự là mình đọc được cái này một cách chuẩn 100% thì đúng là một cái challenge khá là lớn. Tuy nhiên thì mình vẫn khuyến khích các bạn là khi mà làm xong cái này thì có từ nào khó phát âm ấy thì các bạn có thể tra trên cái trang gọi là trang Forkvo nhé. Trang gọi là trang Forkvo là một cái trang giúp mình tra cách phát âm của tất cả các từ. Và cái hay của cái này ấy, là khi mà các bạn tra nó sẽ ra cái cách phát âm của nhiều thứ tiếng khác nhau trên thế giới. Và chính vì như thế, đây ví dụ trong tiếng Pháp này có 4 cách phát âm khác nhau này thì mình có thể vào đây và xem cách phát âm của nó. Mạng mình nó không được mượt cho lắm. Sorry các bạn. Ok. Đó, thì các bạn có thể nghe được cái phát âm chuẩn của nó này. Đồng thời là những cái tức là những cái context của nó dùng nhiều trường hợp khác nhau. Đúng là phát âm trong tiếng Pháp thì phải học như là liên tục và phải luyện thường xuyên, tức là hàng tuần ấy. Nên mình rất khuyến khích các bạn là khi mà luyện các cái từ này, ví dụ như soigner, soigner, mình sẽ đọc là soigner. Soigner, soigner. Đó, mình sẽ luyện theo, như chị đọc là soigner, soigner. Và mình sẽ đọc khi nào mình cảm thấy là mình hiểu rồi. Mình đọc thử cái này trước, soigne-toi, soigne-toi. Soin-toi bien. Đấy, sẽ nhiều cách đọc khác nhau nhưng mà đây là cách đọc chuẩn của người bản ngữ, bởi khi mình sang Pháp thì nó đúng là như vậy. Người ta phát âm đúng cách như vậy và mình cực kỳ khuyến khích các bạn là hãy dùng cái tool, Forkvo để mà luyện được cái khả năng phát âm và biết là người bản ngữ Pháp họ phát âm như thế nào. Bởi như khi các bạn lên Google Dịch ấy, nó cho các bạn cách phát âm nhưng mà mình không biết cách ở nước ngoài họ phát âm đúng như thế không ấy. Vậy nên là cái trang Forkvo ấy đúng là một cái cửa sổ đến với nước Pháp, đến với các bạn mà rất là dễ dàng để mà mình luyện cái phát âm tốt hơn. Đó, mình khuyến khích các bạn là hãy luyện phiên long rất là nhiều và đều đặn hàng tuần, nếu tốt hơn là hàng ngày. Nhưng mà hãy luyện ít nhất là 2 đến 3 lần hàng tuần. Sắp tới thì mong là các bạn sẽ có được cái luyện được cái khả năng này tốt hơn. Và sắp tới mình cũng sẽ ra nhiều video hơn liên quan đến các cái chủ đề xoay quanh tiếng Pháp, làm như nào để luyện tiếng Pháp tốt hơn. Thì các bạn hãy đón chờ vào những cái video tiếp theo. Xin cảm ơn các bạn rất là nhiều. Hẹn các bạn trong các video lần sau. À la prochaine et à bientôt. Salut.